Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 3 của siêu phẩm hoạt hình 3D Trường Sinh Giới, sau khi bị hút vào Trường Sinh Giới, Tiêu Thần cùng Triệu Lâm Nhi đã gặp lại nhau và giao thủ rất ác liệt. Thế nhưng trong hành trình đó, mỗi người đã gặp những kỳ ngộ khác nhau. Lúc này, Triệu Lâm Nhi đang đi dạo trên bờ biển thì nàng ta vô tình nhìn thấy Cổ La nằm thoi thóp gần con tàu bị phá vỡ. Khi Triệu Lâm Nhi tiến lại gần thì cũng đúng lúc đó Cổ La mở mắt. Trong vô thức, hắn ta đột nhiên ra tay khiến Triệu Lâm Nhi bị ngất đi. Đến khi Cổ La tỉnh lại, hắn mới nhận ra mình đã ra tay nhầm người. Bởi vậy, hắn đã liền bế nàng đi khỏi nơi này. Cũng trong lúc đó, ở tại một nơi khác, Tiêu Thần đang đi bộ trong khu rừng xanh thẳm, ánh mắt không ngừng đảo quanh nơi này. Thế nhưng đang đi, Tiêu Thần đột nhiên giẫm phải thứ gì đó. Sau đó, anh ấy bị rất nhiều những cây tre sắc nhọn lao tới người. Thấy vậy, Tiêu Thần giật mình tránh né, đồng thời trong miệng lẩm bẩm nói, sao nơi này lại có cạm bẫy xuất hiện thế này? Lời vừa dứt, lại có thêm hàng loạt những cây tre phóng tới. Trong lúc né tránh, Tiêu Thần bất ngờ rơi vào một cái bẫy và ngã vào bên trong hang động. Chật vật đứng lên, Tiêu Thần đảo mắt nhìn xung quanh thì thấy nơi đây đầy quỷ dị. Càng đi sâu vào trong, Tiêu Thần lại càng cảm thấy kỳ lạ. Chậm rãi đi tới, Tiêu Thần bất ngờ thấy trước mắt xuất hiện một đám tinh thể màu trắng trong suốt đang tỏa ra ánh sáng lấp lánh. Nhìn nó, Tiêu Thần giật mình, anh ấy nhận ra đây chính là Long Nguyên Tinh Thạch, đã nghe thấy công dụng của nó từ khi ở hạ giới. Bởi vậy, Tiêu Thần liều một phen, hắn dồn hết sức lực vào tay, ngay sau đó liền kéo tinh thạch lên. Cứ như thế, nơi đây ánh vàng tràn ngập, tinh thể trong suốt dần dần theo cánh tay Tiêu Thần cũng bị kéo lên trên cao. Chỉ một lát sau, từ tay Tiêu Thần phát ra một tiếng tanh tách, màu sắc viên tinh thể trên tay nhạt dần, rồi vỡ thành từng mảnh. Nguồn linh khí cứ thế chẳng cần phải làm gì, nó theo cánh tay chảy xuôi vào cơ thể và bị Tiêu Viêm hấp thu hết toàn bộ. Thế nhưng, điều kỳ lạ là mặc dù hấp thu lượng lớn linh khí, hắn ta lại không có chút đột phá nào, nó khiến Tiêu Thần kinh ngạc. Tuy nhiên làm xong, hắn ta cũng rất nhanh rời đi khỏi nơi này. Hắn muốn đi tìm Triệu Lâm Nhi và chấm dứt ân oán với nữ nhân này. Không lâu sau, Tiêu Thần đã đi tới bờ biển. Thế nhưng, điều làm hắn kinh ngạc lại là bờ biển lúc này lại xuất hiện một cái thuyền nhỏ, bên ngoài có người canh gác. Ngay lập tức, Tiêu Thần liền tìm cách tiến lại gần cái thuyền đó để xem thử. Và rốt cuộc, bằng vào trí thông minh của mình, hắn ta cũng lẻn được vào trong tránh khỏi sự để ý của đám người canh gác. Đến khi đi tới một gian phòng, Tiêu Thần lén vén chiếc màn che ra thì thấy trước mắt mình Triệu Lâm Nhi đang nằm hôn mê trên chiếc giường. Thấy vậy, trong đầu Tiêu Thần liền xuất hiện một suy nghĩ sẽ ra tay với cô ta. Nhất thời, cây kiếm trên tay đã liền xuất hiện. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc Tiêu Thần định ra tay thì ở bên ngoài xuất hiện một thanh âm gào lên nói: "Thiếu gia, ta vừa nhìn thấy có người đột nhập vào bên trong." Thanh âm vừa dứt, bên trong gian phòng, Triệu Lâm Nhi cũng lờ mờ tỉnh lại. Trong vô thức, nàng đột nhiên gọi Tiêu Thần. Nghe vậy, Tiêu Thần giật mình, thấy nguy hiểm, anh ấy không ra tay nữa, thân hình khẽ động rồi lập tức phóng người đi. Còn bên ngoài, đám người Cổ La đã liền phát hiện ra sự có mặt của kẻ lạ thì giật mình, bọn hắn lập tức lao về phía gian phòng của Triệu Lâm Nhi. Thế nhưng cũng đúng vào lúc ấy, Triệu Lâm Nhi cũng tỉnh táo lại, cảm giác Tiêu Thần vừa ở đây, ngay lập tức nàng liền phóng người ra ngoài cửa muốn đuổi theo. Còn Tiêu Thần, anh ấy cũng nhanh chân rời khỏi nơi này. Đáng tiếc, đám người của Cổ La đã phát hiện ra anh ấy và đuổi theo rất sát. Sau một hồi, rốt cuộc bọn chúng cũng chặn được Tiêu Thần lại. Chậm rãi đi tới, cái tên Cổ La lãnh đạm nhìn đối thủ quát: "Ta đang muốn tìm ngươi, không ngờ ngươi tự mình chạy tới đây nạp mạng." Dứt lời, từ dưới chân hắn, một cái phù văn màu tím cũng liền sáng lên. Ngay sau đó, từ trong phù văn kia xuất hiện từng quyển trục bay ra, rồi xoay quanh người Cổ La, khiến Tiêu Thần có cảm giác vô cùng quỷ dị. Xong xuôi, Cổ La gầm lên quát: "Nhập khóa bát quyển, lấy mạng hắn cho ta." Dứt lời, những quyển trục quanh người hắn theo cánh tay tên kia cũng liền mở ra, rồi phóng về phía trước, đánh thẳng vào người Tiêu Thần. Thấy vậy, Tiêu Thần cũng lập tức tiến hành tránh né, thân thể cấp tốc vận chuyển, thân hình liên tục đảo qua đảo lại, tránh thoát khỏi từng quyển trục đang lao tới. Vừa tránh né, thanh âm Tiêu Thần vừa vang lên quát: "Muốn trấn áp ta, đừng mơ." Dứt lời, bàn tay Tiêu Thần sáng lên, ngay sau đó, thân hình liền phóng lên trời cao. Từ phía sau anh ấy, một hư ảnh bát tí cổ long khổng lồ cũng liền xuất hiện. Sau đó, thân hình đập mạnh xuống đất, Tiêu Thần nhìn tinh kêu quát: "Ta cho ngươi nếm thử long nguyên tinh khí của bát tí ác long." Dứt lời, con ác long sau lưng Tiêu Thần hóa khổng lồ, rồi nhe cái nanh sắc nhọn hung ác gầm thét về phía trước. Sau đó, nó liền lao ra, rồi phóng thẳng về những quyển trục kia hung hăng va chạm. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ cứ thế ầm ầm bạo phát, khói bụi tung bay mịt mù. Thế nhưng, khi khói bụi qua đi, thân ảnh Tiêu Thần đã không còn thấy đâu nữa. Đến đây thì hết tập 4 siêu phẩm hoạt hình 3D Trường Sinh Giới. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.